Biển tình mùa xuân. Không gì đẹp bằng biển mùa xuân, với sóng nhẹ lung linh ấm áp, dưới nắng xuân nồng nàn rạng rỡ, như tiếng cười khúc khích của hai người yêu nhau đang hạnh phúc, đếm từng bước yêu thương trải dài trên bờ cát mịn màng, như da thịt người yêu tuổi xuân thì. Biển mùa xuân tuyệt đẹp, vì biển rất tình. Tình nên tình yêu nào cũng chọn biển làm nơi hò hẹn. Tình nhân nào cũng tìm đến biển để chuyện tình được chứng giám ghi vào lịch sử. Ân tình nào cũng muốn về biển để to nhỏ thì thầm. Cuộc tình nào cũng gửi biển lời thề nguyền non nước. Và mộng tình nào cũng mong biển sóng kéo nhau về mở hội phu thê. Biển mùa xuân còn gợi nhớ kỷ niệm, vì mấy ai không nhờ biển cất giấu những bí mật của cuộc tình. Mấy kẻ yêu nhau đã không gửi lại biển dấu ấn và hình ảnh của tình đầu, tình cuối, hay những mối tình giang dở trái ngang. Và mỗi lần trở lại biển, lại nghe lòng rạo rực tình xưa, nghe hồn xôn xao tình cũ, nghe tim ngậm ngùi nỗi nhớ niềm thương người đã ra đi xa cách nghìn trùng. Lần này gặp lại biển, giật mình thấy biển còn tình hơn. Nhìn rừng người ngụp lặn trong niềm vui của biển, mới hiểu tình biển bao la thế nào, khi bao dung đón muôn người với sự thật trần trụi của họ. Tình biển độ lượng làm sao, khi không vạch trần kẻ tội ai, như ngàn năm lòng biển vẫn che đậy, cất giấu rác rưới đủ loại, phế thải đủ cỡ. Biển quảng đại rất đỗi, mới không hẹp hòi kỳ thị, không bùn xỉn tính toán, không ích kỷ ghen tương. Nhưng tình biển mặn nồng tìm hóa giải mọi mâu thuẫn đố kỵ và hòa giải đối kháng tị hiềm, cho đại dương mãi xanh màu hy vọng. Trở về với biển xuân năm nay, mong được học tiếp bài học bao dung của biển, để biết lặng thinh trước cám dỗ vạch trần sự thật làm tổn thương. Học với biển dịu dàng trừ mến, để không nóng nảy phẫn nộ khi trái ý phật lòng. Học tế nhị ân cần như biển, để sống huynh đệ tương thân. Học ngay thẳng trung thành với biển, để tình không bạc, nghĩa không phai. Học nhẫn nại chịu đựng như biển, để không ai bị loại trừ khỏi tình người lòng nhân ái. Ước gì tình biển mặn nồng, ôm mãi tình xuân phơi phới. Tình biển bao la, hôn tình xuân thiết tha, để đất trời giao thoa trong tim tình nhân loại, cho ta với người mãi đắm đuối tình bao la. Biển xanh có từ đâu, trong lòng đất thâm sâu, hai nguyên tố hòa hợp, gom từng giọt không màu. Dòng nước ngầm ra suối, muôn suối hợp thành sông. Sông chảy ra biển lớn, rồi nước lại về nguồn. Ở đâu có biển khơi, sự sống sẽ sinh sôi và tình yêu sẽ đến làm ấm cả đất trời. Nếu mai này biển cạn, sự sống cũng tàn phai trên mặt hành tinh chết, còn lưu dấu tình yêu. Biển nói ngoài khơi xa, điều mang hạnh phúc.
đang chờ những chàng trai khỏi thường dòng bão tố biển nói đời bể dâu gom từng giọt nước mắt của muôn mối tình sâu mặn chá tình biển ơi biển nói sóng gợn xanh giọt nước mắt long lanh biển dìu thuyền xa bến vượt sóng qua muôn trùng bên yêu thương đợi chờ xin đừng chắt biển khơi biển lặng thầm đau đớn để tái sinh cho đời.